missing some of the benefits that stereo can provide. Let the bass kick. Trước khi bước ra khỏi sân khấu, em cảm thấy mình rất là hồi hộp. Nhưng sau những buổi tập luyện thì đứng trên sân khấu em cảm thấy tự tin hơn rất là nhiều. Và đây cũng là hành trang giúp em có được phần thi tốt hơn nữa trong đêm chung kết sắp tới. Các em đã tạo cho cái không khí ở khu resort này rất là vui vẻ và rất là lạc quan yêu đời. Cảm thấy các em rất là trẻ trung và rất là chuyên nghiệp.